nhớ thuở xưa kia, non nước An Lạc thái bình, thái thái bình, muôn hoa xinh tươi, có cô mỹ nương, tuổi xuân vừa lên đôi tám, xinh tươi như hoa, đẹp như tiên nga, non bồng giáng sinh, non bồng giáng sinh. Đến một bước kia, đâu đó ra mặt hai chàng, hai hai chàng, vai đưa cung hiên ngang, tâu xin phu cha, cầu hôn cùng cô công chúa, hai trai hiên ngang, liệt oanh như nhau, vua hùng khó phân, vua hùng khó phân. Khó tính dữ đa, ta biết toan liệu thế nào, thế thế nào, ta nên phân ra sao? Mai ai nhanh chân thì cho về duyên công chúa, mai ai nhanh chân, mai ai nhanh chân, thỏa lòng ước ao, thỏa lòng ước ao. Sáng sớm tinh sương, muôn sắc hoa nở tưng bừng, tưng tưng bừng, như say sưa hương xuân. Sơn tinh nhanh chân, cầm tay nàng tiên mơ ước, đi trong mây bao la, đi trong bao hương hoa, trao lời ái ân, trao lời ái ân. Thùy tinh đến sao, thôi thế ta đành chết rồi, chết chết rồi, tức cái chết đi thôi. Mau theo sơn tinh, này ta cùng ngươi giao chiến, ta phân thay ngươi ra, ta phân thay ngươi ra, trăm lần mới thôi, trăm lần mới thôi. Tương ca bình tâm, thua phép ta đành rút về, rút rút về, non xanh thêm cao ghê. Sơn tinh mi ơi, thù sâu ngàn năm ghi nhớ, sơn tinh mi ơi, mỹ nương em ơi, thôi rồi chết tôi.